những con đường vắng hoe. Hàng quán ven đường đã dần dần nhộn nhịp trở lại. Quán xá khắp nơi đang dọn rửa, dù chỉ được bán hàng đem đi. Ngày đầu tháng 10, tôi háo hức ra siêu thị. Thật ra thì từ những ngày cuối tháng 9, quanh nhà tôi, bà con đã giao bán đủ thứ. Chỉ cần một tin nhắn trên Zalo là người ta mang hàng đến tận nhà. Ra siêu thị với ý định tham quan là chính. Người bảo vệ yêu cầu tôi trình thẻ xanh. Tôi bật cái app xanh lè lên và được đi vào một phòng quây bằng ni lông trong. Tại đây có một cái ống xịt khuẩn treo trên phía góc phòng, xịt một làn sương mù mịt lên người, làm tôi hết cả hồn. Nghe nói các cái thứ thuốc này cũng độc hại cho con người mà. Ngoài đi siêu thị ra, tôi cũng chẳng có hứng thú gì tìm hiểu thêm. Ở nhà lâu ngày cũng quen rồi. Nghe nói bà con lao động bỏ Sài Gòn về quê nhiều. Tôi lên mạng xã hội thì thấy thiên hạ rồng rắn về quê thật rồi. Và tôi vẫn nghe tiếp nhiều chuyện buồn, chẳng khác gì những ngày trong tâm dịch. Nhiều người về quê thì số ca nhiễm mới tại Sài Gòn cũng giảm dần đều. Số ca tử vong cũng lui về 2 con số. Trong những ngày cao điểm, tôi nghe nói ở nhà là yêu nước. Thế nên tôi yên phận yêu nước ở trong nhà. Tai vẫn lắng nghe từng tiếng động ngoài đường. Ngoài kia có bao nhiêu tình nguyện viên, bao nhiêu bác sĩ, nghệ sĩ, dân thường, họ đang làm việc vì cộng đồng. Sau một khoảng thời gian, mọi người đã thích nghi được và nhận ra đây là cơ hội để chăm sóc bản thân, tìm hiểu thêm vài thứ mới mẻ và sống chậm lại để cảm nhận cuộc sống nhiều hơn. Trong thời gian này, tôi đã đọc được những cuốn sách chưa có dịp mở ra, xem những bộ phim chưa có dịp thưởng thức và nấu những món ăn chưa từng bao giờ nấu. Không chỉ riêng tôi mà bạn bè bỗng dưng trở thành những đầu bếp kỳ tài khi mà nguyên liệu nấu nướng đã cạn kiệt. Riêng tôi nhờ lo xa tích trữ được một số nguyên liệu làm bếp mà chế biến được những món ngon chưa từng nấu vì bận rộn. Nhân tiện xin cảm ơn các YouTuber đã tận tình chỉ dẫn mà không hề giấu nghề. Bạn bè cũng trở nên thân thiết hơn thông qua các group chat, chia sẻ nhau mọi kinh nghiệm chống dịch, bếp núc và những chuyện tiếu lâm, vì giờ này ai cũng rảnh. Có lẽ rồi Sài Gòn sẽ dần trở lại phần nào cuộc sống của nó, dù khác trước. Đường phố rồi sẽ đông đúc, nhiều người lưu thông, siêu thị, chợ búa, hàng quán, thêm người mua bán. Cơ quan công sở, nhà máy không còn vắng bóng người. Sẽ ít đi những con đường nằm im lặng lặng đến nao lòng. Chỉ thế thôi, chứ chắc chắn thành phố vẫn còn nhiều hiểm họa trực chờ. Nhưng dù vậy cũng khiến Sài Gòn có bóng dáng của sinh tồn, chẳng còn vẻ tiêu điều ảm đạm nữa. Hãy để cho lớp trẻ đầy năng lượng và sinh lực dồi dào dần dà thổi vào thành phố sự tái sinh, thổi bừng lên ngọn lửa đang heo hắt để sức sống sớm bùng trỗi dậy mạnh mẽ. Rồi Sài Gòn sẽ vượt qua những gian nan khốn khó hiện nay, dù nhanh hay chậm. Có như thế, nỗi bình an vui sống mới trở lại trong tâm hồn tôi cùng bao người như một thứ thẻ xanh cần thiết và đích thực. Lúc này đây, tài sản quý nhất của chúng ta không phải là một túi đầy tiền hay một ngôi nhà to, mà chính là sức khỏe và sự bình yên của gia đình. Vì chẳng biết khi nào là lần cuối, hãy trân trọng những người thân khi còn có thể. Để kỷ niệm một mùa, một thời khắc mà rất nhiều người Sài Gòn có cùng trải nghiệm
Tháng 3, 2020, thời gian dần chậm lại. Tháng 7, 2020, thời gian trôi âm thầm hơn, kéo lê thê nặng nề cho đến tháng 12. Tháng 2, 2021, thời gian càng đi từng bước chân dè dặt hơn. Tháng 5, 2021, bước chân thời gian trở nên sợ hãi, rón rén. Tháng 7, 2021, thời gian lê từng bước như muốn dừng lại, thổn thức, âu lo. Tháng 8, 2021, cuộc sống đã ngừng hẳn, thời gian ngừng hẳn nơi chạy cách ly tập trung. Nỗi sợ không còn, nỗi đau không còn, chán ghét không còn, nỗi uất hận chất ngất bay lên mây. Cảm xúc rơi vào hư vô. Nay đã gần 100 ngày giãn cách, đủ thể loại, đủ cung bậc, kiểu rằng hay thì thật là hay, nghe ra ngậm đắng nuốt cay thế nào. Tôi hầu như chẳng ra khỏi nhà, ngoài việc đi tới tiệm thuốc Tây. 4 tháng rồi, tôi chết nhát không dám đi bệnh viện tái khám định kỳ, nên phải tự mua thuốc uống. Thực ra trước đây, bình thường tôi cũng ít ra ngoài đường phố lắm, nhất là khi dịch Covid xuất hiện từ đầu năm ngoái. Sau đó, thỉnh thoảng lại bùng lên một vài đợt lẻ tẻ, chứ chưa tràn lan nguy cấp như hiện tại. Sài Gòn cũng qua vài bận giãn cách lớn nhỏ, sơ sơ rồi. Tôi chỉ thích những chuyến du lịch đến phương trời xa, thỉnh thoảng gặp gỡ bạn bè, cùng cà phê cà pháo, mà số buổi tính ra mỗi năm chưa đếm hết trên 10 đầu ngón tay. Vì thế, đối với tôi thì nỗi bí bách do phải ở nhà khi dịch bệnh phong tỏa phần lớn ở tinh thần nhiều hơn là bởi vì nhu cầu cấp thiết phải đi đây đó. Tâm hồn tôi luôn nặng trĩu, âu lo về mọi thứ xung quanh, chứ thực ra tôi có thể ở mãi trong căn phòng, trong khu vườn sân thượng, mà rất ít nỗi khát khao với phố phường đô hội bên ngoài cánh cửa ngôi nhà mình. Tâm hồn tôi luôn nặng trĩu âu lo về mọi thứ xung quanh, chứ thực ra tôi có thể ở mãi trong căn phòng của tôi, trong khu vườn sân thượng của mình, mà rất ít nỗi khát khao với phố phường đô hội bên ngoài cánh cửa ngôi nhà mình. Tuy nhiên bây giờ, vườn sân thượng vẫn luôn xanh mướt cây lá, vẫn ríu rít tiếng chim hót sớm mai. Nhưng riêng lòng tôi thì không còn thanh thản để bình yên cảm nhận